nhiều á. 900 mà. Bốn một cái gì? 14 một cái mì, 2 nhiều 8 số 2. Cái này mới là số 5 nè. Nhà cho đây. Số 40 sơ dài cho số 8. Có anh 30. Cái 4 mì cô giá hẹ xong, nhiều 8. Cô giá hẹ sống. Cô nhiều tớp trong có 5 ngoài nè. 4 ít bánh không viên luôn. Cô đang còn có trừ kia có tiếng không viên mỡ. Cái này số 8 về đi, số 5 ngoại rồi. 4 bánh không viên. 2 cái không viên hết á. Có tiếng không viên mỡ cho số 7. Điểm mỡ nó không? Thiếu không viên số 7 hả? Không viên mỡ. Tô tiếu mì số 4. Nãy đâu về? Số 8. Công viên mỡ số 7 đi con, không cái mì đó số 4 rồi. Số mì thêm bánh nhiều đó. Số 7. Hỏi rồi số 4 gắn nó có cô. Đá đi kêu ạ. Đá tí xíu mình gọi. Hãng này của nó nè. Mì thêm bánh nhiều đó nè. Đi đi không đi. Tôi tiếng mè em bé rồi viên. Ra dọn giùm mấy cô này. Dọn. Bé nước lèo 15 nè. Đây 2 cái miệng nha. Có tiếng mì gì cái hẻ thứ 5. Có 900. Đây em nè. Đây đó cái nào. Có lấy bò viên không? Mẹ ít bánh không viên về. Tề 12 đi. Không viên về. Tiền số 1. Số 4 mì không viên số 1 đi. Không viên số 1. Chú ăn cái gì? Cái mèo không viên nhiều đó. Số 4 rồi. Cô tiếng gì trong nhà trước nha. Đây khói 10.000. Nãy mà kia tiếng mì số 9 về. Tiếng mì đó sang thì về. Có tiếng mì số 1. Số 2 đưa rồi số 1. Mới có 3 tô con, tô này cái đậu Đó là tô thứ 4 đó. Rồi 3 cái mì. đủ đi rồi
này của số 1 này qua túi mì về. Ba tô về.